Rồi á, thì mọi người nhìn cái bạc này, nó là phải lồi đây gì mới đúng nha mọi người. Cái bạc nó có lồi một khúc đây. Để gì khi cái poly nó ôm sát vào này á, thì nó không có kẹ vô cái nhông quay được. Vậy là đúng rồi nè. Đó, khi mà cái máy nó chạy đâu mọi người nhìn thấy chưa? Cái nhông nó giữ á, thì cái này nó xây cái trục nè để nó giặt á. Còn khi là lên nó kéo thì nó nhả bung này ra. Tất cả mọi các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog. Mình cũng đến nhà khách xem một cái máy giặt Akira. Máy này là coi như là 5,2 kg, đời VDUC M52 FA1V. Máy này là đời mono nha mọi người. Máy này lâu rồi. Cái này là nếu mà mọi người xem là trong những cái máy mà nó có cái núm này là tăng pha áp lực đó, là quanh cơ nha mọi người. Còn mà nó mà không có cái nút này á, thì nó là quanh đời mới. Còn này là quanh cơ nha, cái áp lực phao cơ á. Thì máy này là không giặt không vắt luôn. Máy này đời lâu nhưng mà xài cũng rất là tương đối bền. Số vẫn còn tốt nhưng mà không giặt không vắt. Rồi bây giờ để mình lật cái máy để mình kiểm tra thử cái máy nó như thế nào nha mọi người, còn quay tiếp cho tất cả mọi người bạn xem. Máy này là nó bị trẹo lò xo, nó cứng cốt cho nên nó không giặt không vắt nha mọi người. Thì mình cũng tháo ra đây. Bây giờ trước tiên là mình nói về nguyên lý hoạt động của một cái máy giặt mono. Thì mọi người nhìn cái máy mono á, thì mọi người nhìn kỹ nè, ở trên này góc này ở trong á là có một ổ bi gắn nha mọi người. Còn cái đây là bố thắng của nó nè. Còn cái cục mà sắt tròn tròn đây là hộp số nha mọi người. Máy này thì nó có hai ổ bi gắn, ổ bi gắn trên đầu và ổ bi gắn ở đây. Còn mọi người nhìn đây là các con ốc nè, ba con ốc vặn đây. Thì ba con ốc vặn này nó dặn của cái bệ bi một chiều nha mọi người, có nghĩa là cái máy này là hai ổ bi gắn và một ổ bi một chiều. Khi mọi người xem mà thiếu mà nhìn trong một cái máy giặt mono mình đã thấy một cái nhông như nè, một nhông chặn, thì chứng tỏ là cái máy đó có ổ bi một chiều nha mọi người, bi giữ thùng á. Còn mà mọi người nhìn thấy hai cái nhông nhiều như vậy mình là có hai cần chặn, thì máy đó là nó có hai ổ bi gắn thôi, nó không có ổ bi một chiều. Còn nguyên lý hoạt động của cái máy này á, thì đây là cái bạc của nó nè, mọi người nhìn bạc, và đây là cái là xo thùng. Một tay quay thì một tay hơi khó nha mọi người, thì mình cứ nói cho mọi người hiểu nguyên lý hoạt động. Ở đây là có một cái móc, trong này cái nhông nhựa nó có một cái móc nè, móc là xo nó chặn lại. Khi mà cái máy mà nó không kéo xả thì mình nói năm nay cho mọi người dễ nè, nó chặn như thế này thì nó sẽ giữ được, nó chỉ chạy gì thôi nha mọi người, nó chạy là nó quay cái đảo âm giặt trên nè, đó nó đảo qua đảo lại nè. Còn khi mà giả sử như cái lò lê xả, đây là lê xả đây, nó kéo nó vừa xả nước mà nó kéo cái cần lên, thì nó kéo cần lên nó sẽ nhả nhông nha mọi người. Thì cái máy nó quay tròn á thì nó cuốn luôn cái thùng chạy là bắt, cuốn luôn cái thùng như thế này. Tại vì mình làm tại nhà khách á, thì mình quay thì mình làm thì nó hơi khó, cho nên mình nói nguyên lý hoạt động của nó. Thì trong tất cả các lò máy Samsung, Daewoo, Sanyo, LG, Toshiba dòng cũ và tất cả những cái đời máy Trung Quốc thì cấu tạo như nhau hết nha mọi người, chỉ ngoại trừ cái dòng máy giặt Hitachi thì nó có là xo trong và là xo ngồi, là xo giặt và là xo vắt, cấu tạo hơi khác nhau. Và cái thằng Toshiba đời mới á, Toshiba cái đời mà có khóa nắp á, thì nó cấu tạo là cái nhông poly luôn, poly nó có cái nhông luôn nha mọi người. Chứ còn tất cả những cái máy đời cũ, dòng đời cũ là đều cấu tạo như nhau hết. Thì bây giờ là cái máy này nguyên do của nó là nó bị trẹo cái lò xo, nó hư, nó không có, nó cuốn kẹt trong này luôn thì nó không có bắt được. Khi mà mình ráp á thì mọi người nhìn thấy nè, cái bạc của nó nè, khi mình đẩy vô nó có đồ hở nha mọi người, nó có đồ hở. Thì mọi người sẽ dùng máy mài sơ cái thằng này lại để cho khi cái bạc á, lắp vô nó khít luôn, khít vừa thôi, là đừng có mình giật ra, đừng có đồ hở này, chứ nếu có đồ hở này tiếp tục á là nó sẽ cuốn lò xo lên nha mọi người. Đây là cái nó có đồ hở này sẽ là xo nó cuốn, nó kẹt, nó là không có vắt giặt được.
Bây giờ thì mình sẽ dùng cái máy mài, mình mài sơ cái đây một cái cho nó để cho nó sát vô cái cốt thùng người máy trên luôn, thì cái là sao nó khỏi nhét vào. Nguyên do là cái này nó mòn, nó lâu ngày nó mòn này. Mọi người nhìn thấy cái đầu hở này, nó kẹt cái là sao vào trong này thì nó sẽ kéo cái là sao luôn, hư là sao. Mình mài xong mình ráp lại. Đây mình cũng đã mài sơ ở trong nha mọi người. Đó là mọi người mài như mình nè, mài cho nó lõm vào một xíu thôi nha, khoảng 2 gem là được rồi. Mọi người canh mài sao mày cái này nè, khi mình đút vào nè nó có độ hở rất ít nha mọi người, độ hở ít nha, kéo này có vô nó có độ hở ít, cỡ này là vừa, cỡ này đừng mà mài mà sâu quá thì mình siết cái con tán vào nó sẽ cứng nha mọi người, nó giặt cũng được nha. Này mình mài cho nó vừa cái độ tầm vừa, xiêm siết và nó khít là vừa. Rồi xong đầu cái mình muốn chắc ăn á, mọi người bỏ cái bô ly vào siết cho nó khít nó đều chưa, dùm siết thử cho nó đều chưa, nó ép đều chưa, rồi mình tiếp tục mình mài tiếp để mình canh mình siết lại coi nó đều chưa. Khi mà mình thử mình siết không như thế này nha mọi người, mà mình siết không nè, mình bắt đầu siết cứng như này, đừng có bỏ là sao, đừng nhông vô không thấy được, mình kéo ra mà nó còn độ hở này là tiếp tục chưa được nha mọi người, mài tiếp tục nữa, chừng nào mà nó không có độ hở mà nó hở một xíu thôi khỏi kẹt là so trong nha. Rồi sau khi mình mài tiếp lần 2 thì thấy cái độ hở nó ít rồi nha mọi người, vậy là vừa nha. Rồi bắt đầu mình chỉ ráp thôi. Đó, mọi người canh sao cái độ hở rất nhỏ nha. Rồi mọi người lưu ý nè, cái lò xo nó có cái móc này nha mọi người, có cái móc này nè. Thì mọi người nhìn cái răng này. Ở đây nó có một cái khe nè. Đó, cái khe cái móc là cái lồi đằng lồi này nè, mọi người nhìn cái khe nè. Đây, mình sẽ để cái lò xo vào đúng cái khe nha. Rồi bóp vào. Rồi khi bóp vào thì mọi người nhìn thấy cái móc của lò xo nó lồi này nè, để chi nó chặn cái lò xo nó không có cái lò xo cuốn tròn nha mọi người. Rất dễ đơn giản thôi, không có gì khó. Rồi bắt đầu tiếp cái bạc rồi mình để vô. Khi mình để rồi mình bắt đầu trong này mình bôi tí mỡ nè, bắt đầu nhét vô. Mọi người nhét lặn xe cho nó là son sắp nha. Này mình để tại vì mình để một tay hơi bị khó, để mình tắt máy mình để vô xong rồi chị một tay quay tay để hơi khó lặn vô nhiều người. Để mình tắt mình để vô cái cho nó chính xác. Khi lặn qua rồi thì mọi người nhìn cái bạc này nó là phải lồi để gì mới đúng nha mọi người. Cái bạc nó có lồi một khúc đây. Để gì khi cái poly nó ôm sát vào này thì nó không có kẹ vô cái nhông quay được. Vậy là đúng rồi nè. Đó, khi mà cái máy nó chạy đâu mọi người nhìn thấy chưa? Cái nhông nó giữ thì cái này nó xây cái trục nè để nó giặt á, còn khi là lên nó kéo thì nó nhả bung này ra thì nó kéo luôn cái nhông ôm cái thùng chạy luôn. Rồi mình chỉ bắt đầu mình ráp lại, mình thử máy thôi. Bỏ cái kéo cho cái nhông nó khít gì nè. Anh em nào biết thì làm cũng đơn giản thôi, không có gì mà khó. Khi mọi người ráp xong á, đây mình đã ráp cái gì mọi người quay này nha, có nó nhẹ không nha, mới giặt là nó chạy cái motor nó đảo qua đảo lại như thế này. Đó, xoay lại là cái thùng cốt, cái cốt nó đưa qua bộ số nó sẽ quay, cái nhông nó sẽ chặn lại nè. Còn khi vắt là cái là soi nó sẽ kéo lên nha mọi người, cái lệ này nó kéo lên nè, nó kéo lên là nó nhả cái này lên là nó ôm cái thùng luôn. Rồi bây giờ mình chỉ ráp bệ lên mình thử máy cho mọi người xem có giặt vắt hay không nha.
Rồi bây giờ máy mình cũng đã ráp xong rồi mọi người. Bây giờ mình bấm lấy nước coi. Cho nước vô xong rồi mình coi thử nó cái giặt chưa. Rồi nước đang lấy nha mọi người. Máy này là cái phao áp lực á, là cơ. Mình bấm vô là vô nước liền nha mọi người, nó không có đảo ngâm nha. Loại cái dòng áp lực phao cơ này thì nó không có đèn như không nhảy. Chỉ ngoại trừ phao điện tử thì nó khác. Nó nhảy nó đảo đèn. Còn riêng cái thằng phao áp lực bằng cơ này thì nó bấm vô là vô nước luôn, đầy nước nó chảy thôi. Rồi để trong thời gian mình đợi coi nó giặt rồi tốt chưa. Rồi máy đang giặt tốt nha mọi người. Đó, mọi người nhìn thấy cái đầu máy giặt tốt nè. Bây giờ mình sẽ bấm xẻ để mình tiếp tục dùng vắt nữa. Rồi mình bấm xả là mình bấm ở đâu? Dạ bấm đây chị, bấm pin nè. Rồi, pin rồi xẻ nè. Đó. Rồi bấm xẻ coi thử quắt. Rồi máy cũng là quắt tốt nha mọi người. Rồi, máy này nó còn cái con tắt nắp mình thử nó dở lên nó dừng. Quắt là tốt, giặt tốt là chứng tỏ là những cái máy mà khi mọi người vô nghe tiếng máy mà nó ù mà nó không giặt không quắt ra thì trước tiên là mọi người phải kiểm tra là sao cốt nha. Những cái bị là sao cốt nó bị hư là nó cuốn vào cái cốt máy là nó không có cốt bạc, là nó không có giặt không quắt được. Đó, rồi tốt nha mọi người. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình thì hãy bấm cho mình một like, một đăng ký, một chia sẻ để có mình động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.